xin chào đón quý vị và các bạn đến với chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò dựa theo format của kênh truyền hình Kansai TV Nhật Bản. Kính thưa quý vị và quý vị có thể like vào trang fanpage Bạn Muốn Hẹn Hò để có thể tham gia vào chương trình Mai Mối Online đối với các bạn ở cùng vùng miền với nhau. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ gặp gỡ hai cặp đôi để xem họ có đồng ý nhấn nút hẹn hò hay không. Hao màn. Có làn da đẹp, dẹp giống cỡ cháu nhà em là được rồi. Trời ơi. Cháu nhà em Giống chị Cát Tường cũng được. Nhưng mà cháu nhà em nó có thơm mùi sữa nữa. Mời bạn nam. Mời bạn nữ. Hai bạn bây giờ gần như nhìn xuyên qua cái màn được rồi đó. Cứ nhìn đi, tưởng tượng coi ngồi bên kia, người bên kia thế nào ha. Chúng ta sẽ giới thiệu về nhau. Dạ, mình tên là Nguyễn Công Phi, gần tròn 29 tuổi. Thì mình làm nhân viên ở ngân hàng. Nguyễn Công Phi hả? Dạ. Là phi công hả? Em giới thiệu được. Em là Thương, em năm nay 25 tuổi. Em trên núi xuống chị. Dạ. Núi nào? Núi Đắk Lắk anh. Núi Đắk Lắk hả? Dạ. Thương hiện đang làm công việc gì? Em là nhân viên văn phòng và em có kinh doanh online một loại khô. Ăn thì giống như khô bò nhưng mà làm từ thịt heo, gọi là khô heo chị. Phải coi từ xưa mới nghe khô heo. Hôm nay khô bò, tối này khô heo. Dạ. Em có những điểm mạnh, điểm yếu nào? Dạ, điểm mạnh của em thì là nhiệt tình, vui vẻ. Và cái khuyết điểm như là không có yêu thích nấu ăn lắm. Ủa vậy cái heo này là ai làm? Dạ, cái này thì người nhà làm chị. Em chỉ bán thôi. Dạ đúng người rồi, nhà em em làm. chịu trách nhiệm bán. Bạn trai. Dạ, em thì làm việc hơi cảm tính, rồi hơi lười một chút. Lười tắm không? Dạ không, một ngày em tắm có một lần thôi. Bên kia là không thích nấu ăn, bên đây lười nữa, hai người chắc về ăn cơm tiệm suốt ha. Anh cần tìm một đối tượng như thế nào? Em tìm một người phụ nữ của gia đình. Người phụ nữ nào cũng của gia đình hết á. Dạ. Không có người phụ nữ nào của người ta hết trơn. Dạ, tức là một người phụ nữ biết nấu ăn. Bên kia không thích nấu ăn. Với lại không quá đam mê sự nghiệp mà bỏ bê gia đình. Để mình em đam mê thôi hả? Rồi gì nữa? Dạ nhiều lắm nhưng mà người ta nói là cầu bất đắc ế á. Nếu mà cầu nhiều quá không được thì Ngoại hình sẽ sao? tiếp tục Ngoại lên. hình đó. Có làn da đẹp. Làn da con gái, da nào cũng đẹp hết bạn. Đẹp cụ thể là như thế nào? Dẹp giống cỡ cháu nhà em là được rồi. Trời ơi. Cháu nhà em sao đâu ai biết cháu nhà em sao đâu. Phải biết tưởng tượng cho nó dễ á. Dạ thì giống chị Cát Tường cũng được. Nhưng mà cháu nhà em nó có thơm mùi sữa nữa. Ủa em nói chị Cát Tường không thơm mùi sữa hả? Chị cũng mới uống sữa xong đó. Rồi bên đây yêu cầu vậy, bên kia làm sao? Tại sao đến giờ này em chưa có bạn trai hả? Dạ em có rồi chị, mà em chờ 25 năm nay em mới lên gặp. Dạ. Rồi xác định bạn trai luôn, khỏi đi tìm luôn. Từ đó giờ chưa có mối Có tình thấy nào chưa? hết luôn hả? Dạ có một lần rồi chị, được 3 năm và chia tay cũng 3 năm rồi. Lý do tại sao chia tay? Tại vì lúc đó em chưa có đọc sách của John Gray nên em chưa có hiểu lắm về tâm lý khác nhau giữa nam và nữ. Bây giờ hiểu chưa? Dạ giờ cảm giác là mình hiểu hơn rồi. Giờ nam và nữ khác nhau gì? Dạ, khi người ta căng thẳng thì cách người ta xử lý khác mình và mình phải thông cảm cho cái điều đó. Khác là sao? Ví dụ như căng thẳng thì nam Có sẽ thể làm là nam sẽ cần một khoảng không gian riêng, không phải như phụ nữ là cần phải được chia sẻ. gì? Dạ. Có nghĩa là giờ là nếu mà mình thấy bạn nam mình mà căng thẳng thì mình nên bỏ đi để cho bạn mình, đó. Dạ mình có thể là hỏi thăm là anh có cần nói chuyện không. Nếu anh trả lời ngắn gọn hoặc vắn tắt là anh đang cần không gian riêng thì mình có thể là nói là lúc nào anh suy nghĩ xong anh thể quay lại nói chuyện với em. Có vẻ là nãy giờ em là toàn là trên sách vở không á nha, mà trên thực tế sách vở nó khác nhau xa lắm. Con người nó phức tạp lắm, không có giống nhau đâu. Có vẻ bạn bên kia hơi khó, thành ra hơi ế lâu. Còn bạn, lý do tại sao em ế? Nguyên nhân thứ nhất là do môi trường công việc với tính chất công việc của em. Môi trường của em quá nhiều cô gái xinh đẹp. Nhiều người đẹp, nhiều người rất là giỏi. Nhưng mà vì đẹp quá mình nhìn riết cái mình cũng chán. Trời đất ơi, lạ vậy. Bạn trai bên kia đã chuẩn bị gì cho kết hôn chưa? Dạ chưa chị ạ. Tìm hiểu rồi chuẩn bị luôn. Trời đất. Thật ra nếu mà bạn nữ đó chịu đứng sau lưng hỗ trợ hoặc là động viên em thì em nghĩ là không có gì là không thể làm được. Thí dụ ta đứng phía trước được không? Dạ thường người ta nói có câu là sau lưng người đàn ông thành công là có bàn tay người phụ nữ chứ Nhiều không khi có ta nghe đứng trước ta phía che chở cho bạn được không? cái đó cũng được. Cũng được đúng không? Bây giờ em muốn mẫu người đàn ông lý tưởng em là người như thế nào? Chị có một cái màn em rất là thích ở đây đó là thích đất đó chị. Chị nhiều bạn thích đất thì em thử là bạn đó.
là quan trọng sức khỏe phải thể không? dục hay không. Nó đi tìm chồng mà tôi khóa hết đất là sao? Bạn nữ yêu cầu vậy đó, sợ tướng thư sinh vậy rồi hít đất nổi không trời? Dạ hít đất thì 10 cái thì nổi, mà nhiều hơn thì không nổi rồi. 10 cái được không em? Dạ được chị. 10 cái thử đi em. Làm thiệt luôn hả chị? Thiệt chứ. 1 2, sao nó run rẩy vậy? 3 4 5, đừng ập mặt nó nha. 6 7, trời ơi mệt rồi đó. 8 9 10, trời ơi khổ quá. Rồi, tía tay hết, tía tay hết. Trời ơi rung chân rồi. Đó, điệu này mệt rồi nha. Cái này không phải lỗi chị nha, đó là cô bên kia cô hành hạ em chứ chị không có ý định đó nha. Mà chết rồi, mồ hôi kê đổ hết trơn rồi. Bây giờ ủa mà nó nghe nè, rồi bây giờ mình chưa chuẩn bị gì hết rồi mình gặp bạn gái mà ưng bụng quá rồi muốn cưới liền rồi làm sao mà mình cưới? Thực ra cũng có nhà có xe rồi, chỉ cần lấy vợ về. Đó thì nãy giờ là nghe câu đó đó, giấu giếm Thôi hoài. vậy khỏe rồi, mà Mai yên tâm đi. Bên đây là ngon rồi, chắc Mai chắn là luôn, ngon đẹp lành trai, rồi đó. thư sinh. Hít đất được 10 cái, mặt đỏ tía tai nhưng mà vẫn nói chuyện được. Cô gái, chào em. Dạ. Lý do tại sao ta kiếm chồng, ta kiếm cái nghề tự nhiên kêu hít đất trước là sao? Dạ em thích là bạn phải thể dục thể thao cho nó khỏe anh. Thí dụ như người ta làm ngân hàng suốt ngày ta đếm tiền không à, ta ngồi ta đếm tiền, ta tư duy bằng đầu óc, ta đâu cần hít đất đâu. Dạ nếu bạn muốn thì bạn vẫn có chút thời gian để cho thể dục thể thao anh. À dạ. Trên núi chắc Thôi khỏe cũng mà. tốt anh ơi. Em hay leo núi không? Dạ có. Em thích người đàn ông làm gì cho em nhất? Người đàn ông có thể đưa em đi chơi. Chuyện bình thường ai cũng đưa đi chơi, không lẽ bỏ em ở nhà. Dạ quan tâm em một chút. Cũng bình thường luôn. Có thích cái gì đặc biệt không? Nấu cho em ăn. Cái đó thì anh nấu mì gói được không em? Dạ được, cái nào anh nấu là em ăn à. Em sẽ lãng mạn như thế nào khi em cầu hôn cô ấy? Thuê một cái không gian riêng mà không có ai hết, xong rồi em để một chiếc nhẫn vào cái bánh kem. Coi coi. Nuốt luôn. Nhét vô bánh kem hả? Dạ nhét vô Rồi sao nữa? Rồi em cắt cái miếng đó ra cho bạn ăn. Ví dụ bạn ăn bạn nhai trúng một cái, các bạn lấy ra thì ở ngoài sẽ có một dàn hoa với lại là nhạc ở bên ngoài, xong rồi sau đó sẽ tiến vào. Thú vị quá chị. Bỏ nhẫn vô bánh kem, Dạ. trộn đều lên. Bên đây nuốt chắc rồi, bên đây nuốt Xong chắc. rồi nuốt chắc luôn. Lãng mạn không? Em thích đó. Ăn uống gì anh mời nhớ cẩn thận nha. Nhớ cẩn thận nha. Cái vụ này được rồi nha. Bỏ nhẫn vô bánh kem tôi thấy lạ lắm á. Thôi bây giờ anh hỏi nè, bữa nay em đi có người nhà đi theo ủng hộ không? Có mà em có bạn thân. Rồi chào em. Em thấy anh bên kia sao? Em thấy hợp với Thương, cái ngoại hình cân xứng với nhau. Cái ngoại hình cân xứng nhưng mà nói nghe cái tư duy nói chuyện có vẻ nó chỏi sao? Những cái gì mà nó phải lệch lệch vậy nó mới hợp á chị, em nghĩ vậy. Chị cũng hy vọng vậy. Người ta khác nhau để thương nhau nhiều hơn đúng không? Dạ kiểu vậy á anh. Cảm ơn em. Vậy bạn trai có đi với ai không? Dạ em có đi với lại dì em, với lại anh của em, với lại bạn của em. Gì đâu? Dạ em chào anh Quyền Linh với chị Cát Tường. Anh thấy cô gái bên kia thế nào? Bạn gái bên này rất là dễ thương, cá tính rất là mạnh. Dạ. Thế có vẻ có hợp với cháu không gì? Em nghĩ là khi mà hai cái tính cách khác nhau nhưng mà không khác quá nhiều thì có thể thu hút nhau. Ai cũng nói hợp rồi đó. Quan trọng hai trẻ có hợp Rồi hay không thôi kéo màn lên. Rồi kéo màn lên đi. Mình có 2 phút để trò chuyện với nhau. Cảm ơn bạn, mình cũng có món quà tặng bạn. Khô heo. Khô heo á. Mỗi khi mà bạn đi làm về trễ mà nhà hết cơm hay gì đó bạn có thể ăn. Ngon mà. Dạ. Cậu anh á thì nuôi dê, thì anh đang nghĩ đến cái việc không biết có nên làm khô dê giống như em không? Được rồi nha, cái vụ này cũng được Em sẽ hỗ trợ anh thêm. Khô dê cũng lạ lắm á. Lạ. Vợ làm khô heo, chồng làm khô dê. Được. Thật ra anh cũng không có tin vào tình yêu sét đánh giống như là những người khác, nhưng mà anh nghĩ nào trong 3 giây đầu tiên thì em hoặc là anh sẽ có ấn tượng với nhau đúng không? Dạ. Thì không biết là em có ấn tượng như thế nào với anh nhỉ? Gặp nhìn anh thì thấy hơn sự tưởng tượng của em. Nói chơi tưởng tượng xấu lắm. Dạ không xấu lắm nhưng mà thua này chút. Thua này chút ha. Dạ. Thì anh có thêm 2 câu hỏi nữa hỏi em được không? Dạ. Cái này anh chỉ giả sử thôi chứ không có ý gì hết. Tức là nếu như ngày hôm nay là ngày cuối cùng mà em được sống thì em muốn làm gì nhất? Căng cái gì? Tự nhiên vậy. Hỏi câu hỏi gì mà khó chịu vậy? Tao muốn bán khô heo. Bán để sống ngày mai nữa. Con này căng quá. Hỏi câu khác đi. Hỏi câu khác. Em có muốn lập gia đình hay chưa? Dạ rồi. Em định là trễ nhất là 2 năm nữa. Nếu 1 năm được không em? Dạ càng tốt anh.
Rồi bây giờ mình thích con trai hay con gái nè, nói luôn đi. Ra con trai hay con gái gì anh đều thích hết, nhưng mà con gái thì có vẻ dễ thương hơn. Đúng rồi, mày nói đúng nè, khoái. Khoái, em cũng thích con gái tại vì em thấy con gái thì thường quan tâm ba mẹ nhiều hơn. Rồi hai đứa đúng luôn. Bây giờ tiền bạc ai quản lý? Nếu mà em có thể chứng minh cho bạn là em quản lý tốt hơn thì bạn có thể giao cho em. Ồ không, anh không cần em phải chứng minh đâu. Thật ra anh có thể cho em quản lý, tại vì quản lý giữ tiền bạc rất là nhức đầu, mệt. Người khác giữ còn nhức hơn em. Rồi thôi được rồi. Bây giờ mình cảm nhận thế nào mình sẽ nhấn nút. Nhưng mà em còn muốn nói một câu nữa. Rồi cho nói câu cuối cho Có hỏi thì câu gì? Dạ một câu tỏ tình. Thường là anh sẽ hỏi là nhìn vào mắt bạn rồi nói một câu nào đó rất là tình cảm. Ủa sao em biết rồi, giờ em nhìn sao em biết hả? Muốn tỏ tình liền hả? Dạ không, tại vì đã chuẩn bị ở nhà rồi. Ủa vậy hả? Vậy theo dõi kỹ quá. Nếu như bạn còn được sống tới 100 tuổi bạn sẽ làm gì? Đó, hỏi câu sống thì tự nhiên vô người ta hỏi câu chết. Không, thật ra là hỏi câu đó cũng có lý do. Tức là anh muốn nói cái câu sau nữa. Anh nghĩ là lúc mà mình hẹn hò á, mình có thể cùng làm những cái việc mà em mong muốn nhất đó. Anh cũng biết em có rất nhiều sự lựa chọn, nhưng sẽ rất là happy nếu như hôm nay mà em chọn anh để làm người đồng hành đi cùng em trong những thời gian sau này. Dạ. Dù chỉ là một khoảnh khắc hay là cả quãng đời thì vẫn muốn giữ lại để biết lòng mình từng vui. Bao nhiêu lâu mới gặp được một con người. Ủa đó giờ em chưa gặp con người nào chưa? Dạ, một người đặc biệt hơn á anh. Đặc biệt hơn. Bao nhiêu lâu gặp được con người mà lần đầu tiên gặp, hỏi nếu còn ngày để sống thì sẽ làm gì? Còn một ngày nữa để sống em sẽ yêu anh. Nói thế cho nó lãng mạn. Mời hai bạn để tay vào nút bấm. Chúng ta có 3 tiếng đếm. 1 2 3. Chúc hai bạn sẽ có một cuộc sống hạnh phúc. Và chúc hai bạn sẽ có một cái sự phát triển về kinh tế, khô heo và khô dê. Đây là những chiếc vé để các bạn có những không gian lãng mạn để chúng ta bỏ những gì bánh kem trộn lên để tìm hiểu về nhau. Gửi tặng hai bạn nước xịt thơm miệng thảo dược Relax. Và đây quà tặng đặc biệt dành cho hai bạn là một suất chụp hình cưới trọn gói trị giá 15 triệu đồng tại Đà Nẵng và thành phố Hồ Chí Minh, áp dụng tại các hệ thống của áo cưới Island nếu như hai bạn tiến tới hôn nhân. Hai bạn phải làm đám cưới chung thì mới tặng cái này. Đúng nha. rồi. Rồi chúc hai bạn sẽ có thời gian tìm hiểu thật kỹ nha. Càng sớm càng tốt. Ba mẹ hai bên đang chờ. Có được không một cái không ta? Có chứ trời ơi. Ông này ông theo dõi chương trình kỹ lắm, ông tức tại sao mà ông cho ta nói câu tỏ tình, bây giờ ông cho người ta hôn. Đó, anh Linh làm sao mà kỳ cục quá Linh. Thôi để dành đi. Vô đó muốn hôn gì hôn. Em thích cái má mấy người tròn tròn Béo nhéo má. Nhéo khoảng 90 á. Dễ thương quá. Một cô trên núi xuống. Sao không cho hôn? Ăn khô heo hôn cái gì hôn? Chờ chút xíu từ từ. Thưa quý vị, chúng ta đã gặp đôi đầu tiên rất là dễ thương. Hy vọng rằng những điều tốt đẹp, hạnh phúc sẽ đến với họ càng sớm càng tốt. Còn bây giờ chúng ta sẽ gặp gỡ cặp đôi thứ hai. Hạ màn. Mời bạn nữ. Mời bạn nam. Xin chào anh Chị Linh và chị Cát Tường. Ngồi đi bạn. Mời bạn nữ giới thiệu về mình. Dạ, em tên là Nguyễn Thị Thanh Yến. Năm nay em 26 tuổi. Sinh sống và lớn lên tại Bà Rịa Vũng Tàu. Em làm nhân viên văn phòng tại công ty tư nhân tại Thủ Đức. Quê Vũng Tàu nhưng mà hiện tại đang làm việc tại Thủ Đức. Dạ. Rồi, mời bạn nam giới thiệu. Dạ, em tên là Trần Thiện Lâm. Em năm nay được 27 tuổi. Cái gì? Trần Thiện Lâm. Dạ đúng Tôi rồi. nghe lộn Trần Thị Lâm. Dạ, chính xác. Mỗi lần em giới thiệu tên của em có nhiều người ta làm chữ Thiện với chữ Thị nên nhiều khi em cố gắng nói rõ. Nói rõ lên là Trần Thiện Lâm, mình nói Trần Thị Lâm người ta nghi ngờ. Em thì sinh ra và lớn lên ở thành phố Hồ Chí Minh. Còn gốc thì bên mẹ em ở ngoài Bắc, Nam Định. Em đang là nhân viên sale bên công ty thời trang. Chính xác là em sale được 5 năm. 4 năm trước em làm sale bên mảng đồ lót dành cho nam và nữ. Còn bây giờ em là quần áo, tập gym, tập thể dục thể thao. Nói chung là quần áo từ nhỏ đến lớn. Dạ đúng rồi. Ha, trải qua mấy mối tình rồi? Chính xác là em 2 mối tình đều ở Đồng Nai. Lý do tại sao chia tay? Mối tình đầu tiên đó, một phần là do khoảng cách,
Đồng Nai đây rồi gần Xịt khoảng cách gì? Một đoạn đường ở 40 cây á, thì một tháng đi lên có một lần à. Em không có thời gian để đi lên nhiều lần, thành thử ra tìm hiểu không có được nhiều. Mối tình gần nhất là bao nhiêu năm? Được 2 năm. Tụi em rất là hợp nhưng mà do cái hoàn cảnh lúc đó em thay đổi công việc đó, người nhà của bạn gái em không thích. Thì khi mà thay đổi công việc là thay đổi luôn người yêu luôn. Dạ không, thay đổi công việc thì cái thu nhập nó giảm đi, thì lúc đó là công việc không ổn định đó. Bên nhà bạn gái em có thể là cảm giác là em không đem lại sự an tâm cho người ta. Nên cô ấy bỏ bạn. Dạ. Đó là tên Trường bên đây đó, bên kia thì sao? Dạ cũng một mối tình rồi chị. Chị này cũng được 2 năm rồi. Hai người cũng bất đồng quan điểm. Người bạn trai đó thì nó kiểm soát em nó hơi chặt chẽ. Giống như em đi chơi với bạn hay sao em có nói nhưng mà không tin, với lại hay tra hỏi hay gì đó. Dạ. Ví dụ như em đi chơi vậy bạn nó tra hỏi bạn nói sao? Dạ thì đi với ai thì em nói đi với bạn, thì nói đi với bạn nào mà đi hỏi. Rồi có kiểm tra điện thoại em hay là gì không? Điện thoại thì cũng có kiểm tra, giật điện thoại luôn. Có khi nào bị anh đánh không? Chưa chị. Rồi bây giờ mình có những cái điểm mạnh và điểm yếu gì? Dạ em thì chịu khó, biết nấu ăn, luôn luôn lắng nghe và lâu lâu mới hiểu. Em muốn tìm một người bạn trai như thế nào? Cao 1m70 trở lên. Em cao nhiêu? Dạ 65 chị. Cái ngoại hình thì tròn tròn xíu. Em thích béo má, mấy người tròn tròn. Béo nhéo má. Nhéo. Bên kia nhiêu ký? Đừng cho tao biết. Giấu đi. Khoảng 90 á. Dạ người bạn trai đó cũng không có răng khô với lại bụng phệ. Béo là phải bụng phệ chứ. Nếu mà em ôm tràn đủ cái vòng tay của em được không? Trời, đủ vòng tay em là bụng phệ rồi cái gì nữa? Siết cho chặt chị. Rồi sao răng hô không chịu? Răng hô thì em không biết cách nào hung làm sao. Gạo thì thôi có gì đâu, bình thường mà. Em có cái mẫu người lý tưởng của em không? Ui, người mẫu Bình Minh á chị. Cao to. Bên kia thích Bình Minh ha. Dạ. Bên đây chắc cũng Bình Mực à. Bạn trai thích bạn gái ngoại hình sao bạn? cái ngoại hình đó tôi nói là vừa không quá mập, không quá gầy. Còn chiều cao thì tầm 1m55 trở lên. Rồi bên kia 65 rồi. Còn cân nặng thì đừng quá 60 kg. Miễn là nhìn có duyên là được rồi. Còn tóc thì em thích là tóc dài hơn là tóc ngắn. Tóc dài. Rồi Thấy bộ ngoại hình cặp này không ổn. không thích gì ở người phụ nữ. Em không thích là bạn gái em ít nói hoặc là quá khó tính. Đừng có khó đến mức mà giận em tới 1 tuần 2 tuần không liên lạc được, không nhắn tin, không alo, không gì hết thì Thôi mình hỏi này cái giờ bạn nam định chừng nào tiến tới hôn nhân được? Dạ nếu mà quen hợp thì 6 tháng 1 năm. Bạn nữ? Dạ trên 3 tháng là được rồi chị. Tại bạn em nói là nếu mà báo trước 3 tháng thì nó đi thì trên 3 tháng là được. Trời đất ơi, rồi đám cưới để báo với bạn rồi hả? Còn gia đình ba mẹ sao? Có dặn dò gì không? Thì chuẩn bị sẵn sàng hết rồi chị. Chuẩn bị gì mà sẵn sàng? Dạ, chuẩn bị tinh thần. Tinh thần để đưa em đi á hả? Trời ơi, muốn chồng lắm rồi hả? 3 tháng cũng được hả? Dạ. Em không thích gì ở người đàn ông, người chồng của mình? Nhậu nhẹt, rượu bia, bê tha, lại không đánh bài bạc, không có tính toán chi ly quá. Có gì nữa? Không quá nóng tính. Có cái chuyện gì hiểu lầm hay sao cần lắng nghe và biết chia sẻ, sau đó rồi phản hồi, hay là có muốn nói gì thì nói. Chửi hay là cái gì thì em không thích. Ông ai mà chửi phụ nữ Rồi. đúng không? Em gặp rồi hả? Dạ gặp rồi. Yên tâm, anh này hiền lắm. Thậm chí em chửi ảnh cũng ngồi im luôn nữa. Nãy giờ đưa ra cái điều kiện em thấy em hợp không? Dạ em thấy em đáp ứng được 90%. Dạ. Có chửi bạn gái không? Em không có chửi, cũng không có nói lớn tiếng. Đúng rồi. Chỉ góp ý thôi. Góp ý mà góp ý riêng tư, chứ không có phải góp ý giữa một cái xung Đúng quanh. rồi, về nhà đóng cửa dạy nhau đúng không? Dạ đúng rồi. Hello. Em chào chị. 3 tháng nữa đám cưới được không? 6 tháng thì tôi nói thoải mái hơn. Bạn có tật xấu gì không? Có chút hơi ghen, nhưng mà cũng không phải ghen quá. Ở bên đây ta sợ ghen lắm. Thí dụ như gặp cổ đang đi ngoài đường, thấy một anh bạn nào đó chở cổ đi trên đường thì em xử trí sao? Sẽ chạy về trước rồi sau đó em sẽ alo để hỏi lý do bằng sao. Xong cụp đầu xe vô bắt tại trận. Cái đó là mất hình ảnh lắm chị. Cái người con trai đó mình sẽ nghĩ mình thua kém người ta, mình đang thua người ta. Rồi đến qua Phải dịu dàng chứ. Được. Dạ. Bên kia á, là phụ nữ rất là dịu dàng. Tuy rằng tướng hơi to. Trời ơi con thôi gì mà tướng hơi to, nghe thấy ghê quá. Coi như hợp lắm. Em có đi với người nhà không? Dạ em đi với mẹ của em à. Ồ. Chào cô. Coi như Lâm là con trai tôi mà kết với lại một người bạn gái vậy đó. Tôi thấy bạn gái thì nói chuyện cũng có dễ thương, có duyên. Thì tôi cũng cho hai đứa tự quyết định. Cô có mấy cháu? Dạ tôi có 2 cháu. Đây là lớn hả? Dạ Lâm là lớn nhất. Thằng Em em có vợ rồi 21. Em mà có vợ trước rồi hả? Dạ. Trời ơi.
Có cần làm dâu không cô? Không thì tùy thôi, hai đứa ở chung càng tốt. Em nói chuyện vài câu với cô coi. Dạ chào cô. Dạ. Nếu mà được á, thì việc bổn phận mà người con dâu đối với người mẹ chồng á, phải biết kính trên nhường dưới, với lại cư xử phải phép. Con cũng không có ngại cái vấn đề làm dâu hay là cái gì. Mình bữa nay có đi với ai không? Sao chứ á? Dạ em đi với chị ruột của em với lại 3 người bạn. Dạ, em xin chào anh Quyền Linh và chào chị Cát Tường và chào khán giả trường quay ạ. Chị thấy bạn bên đó như thế nào? Về ngoại hình á, thì bạn trai này cũng hợp với Yến. Tính cách thì để cho hai bạn trẻ tìm hiểu với nhau. Chị thấy anh bên đây hiền không? Dạ thấy anh cũng vui tính. Hiền không thì mình chưa xác định, chưa biết được anh. Như vậy là chúng ta đã hỏi thăm người thân. Dạ. Bây giờ quan trọng là hai bạn thôi. Kéo màn. Anh có món quà đầu tiên để tặng cho em. Em cũng muốn làm như tặng. Cái hoa sen thì biểu tượng cho bình an. Em mong cái món quà này nó sẽ đem đến một chút bình an cho anh. Rồi, cảm ơn. Dạ, cho em hỏi ấn tượng của anh đầu tiên thấy em. Thì anh thấy em là cũng dễ thương. Anh cảm nhận được là cũng hòa đồng. Nếu mà ban đầu tiếp xúc thì thấy nó hơi lạnh lùng, quen thân hay sao thì em cởi mở với lại hòa đồng hơn. Khi mà vợ mình có việc bận á, thì anh sẵn sàng làm phụ giúp các công việc nhà hay là cái gì cho vợ không? Việc nhà của anh là bình thường, tại anh cũng biết làm sơ sơ. Còn em thì có biết nấu ăn. Dạ em cũng biết nấu nhưng mà không ngon lắm. Như anh cũng không có khó khăn, không có kén ăn. Dạ. Thì em cảm nhận với anh thế nào? Anh cũng hiền, cũng mũm mĩm. Sao đủ chuẩn không bạn? Vừa tròn ôm mà không có bụng phệ. Đúng rồi ha. Dạ. Em cũng thích ghen mà anh này hơi ghen đó. Tùy trường hợp thôi chứ không phải lúc nào cũng ghen. Có là đi chơi với bạn bè, bạn trai thì có bình thường. Chừng nào đi với người lạ mà thật sự anh không biết gì về người đó. Người lạ mà lỡ đi công việc hay sao anh? Thì đó thì lúc đó ghen nhưng mà về nhà mới hỏi lý do, chứ không có ghen đến cuộc chặn đầu xe này kia hoặc là gọi điện thoại tới tấp, không có. Hứa nha. Chắc chắn. Nãy giờ mình gặp bạn gái rồi, mình nhìn thẳng mặt bạn gái đi, mình cảm giác của con tim mình như thế nào? Hồi hộp nên nãy giờ cũng không có biết nói gì. Mặc dù trước khi lên thì cũng đã chuẩn bị sẵn tinh thần rồi. Thôi hát bài tặng cô gái. Em thì không biết hát. Chị cô gái tặng cho chị. Dạ, em tặng anh bài hát Ước Gì. Ước gì anh ở đây giờ này, ước gì em đừng có giận hờn, để giờ đây cô đơn vắng tênh, đời em đã mất anh rồi. Trời đất ơi, mới vô gặp em mất anh rồi nữa. Ta lựa cái đoạn nào đó ta kết thúc, cái đoạn mất anh rồi cái kết thúc. Bây giờ em tiến tới đứng gần cô gái ấy, nắm tay cô ấy nói cái gì đó thật là lãng Cào mạn. to ha. Thì nói chung là anh với em có thể quay được nhau thì anh sẽ có một cái tình cảm chân thành chứ không có lăng nhăng. Chắc chắn sẽ không làm em thất vọng. Dạ em nếu mà anh thực sự anh nói vậy thì cũng đúng với cái mẫu người mà em chọn. Mẫu người em chọn nhìn qua tôi. Dạ. Em phải nhìn thẳng vô mắt anh ấy nói. Bắt đầu. Mắc cỡ quá. Cứ nhìn thẳng vô mắt nói, đừng có nhìn qua đây, người ta hiểu lầm á. Bình tĩnh. Thôi nhìn thẳng vô, nắm tay vô coi cảm nhận thế nào bạn. Nhắm mắt lại, hai người nhắm mắt lại. Hôn nhau luôn đi. Điện của nó truyền chưa? Nhìn nhau kìa, ông đừng quay đâu. Nhìn nhau kìa, ông đừng quay đâu. Rồi hai bạn ngồi xuống đi. Nãy giờ nắm tay nhắm mắt nói chuyện nhau xong rồi cảm giác thế nào? Nó tăng thêm phần hồi hộp á. Tăng thêm phần hồi hộp. Rồi bạn nữ rất là dễ thương nha. Tôi thấy là nó rất là Phải chững là chạc. nút bấm đi bạn, Bạn suy nam nghĩ cũng thật vậy. kỹ nha. Cái nút này nó hư sao anh hả? Hư thì em la lên. Tôi có bấm. Chuẩn bị 3 2 1 hết thời gian. Trời ơi bấm luôn. Nào bây giờ chúng ta nắm tay nhau. Đây là những chiếc vé xem phim đó. Trời rung quá vậy. Để tặng hai bạn nước xịt thơm miệng thảo dược Relax. Quà tặng của hai bạn là một suất chụp hình cưới trọn gói tại Đà Nẵng hoặc thành phố Hồ Chí Minh trên các hệ thống của áo cưới Alen nếu như hai bạn tiến tới hôn nhân. Anh rất là dễ thương nha, rất là hiền rồi đó. Hãy giữ chặt nha. Nắm tay nhau, chào nhau đi. Anh dìu em về đường về nhà em qua phim đá xanh xanh.
Còn có hai thể. cặp nào cũng xứng hết á. Cặp này tôi kể đó 3 tháng đám cưới tôi làm rễ phụ cho. Như vậy là chúng ta đã có 2 cặp đôi đồng ý hẹn hò với nhau. Tất cả mọi người đều vui, hạnh phúc với họ và mong rằng họ sẽ gửi thiệp mời chúng ta càng sớm càng tốt. Đến đây có thể đã hết thời gian phát sóng cho tôi. Cảm ơn quý vị và các bạn quan tâm theo dõi. Thưa quý vị, chúng ta sẽ gặp lại nhau vào khung giờ rất là quen thuộc 15 giờ 20 chủ nhật và 22 giờ 30 thứ hai hàng tuần trên kênh HTV7 Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh với Bạn Muốn Hẹn Hò. Quý vị có thể theo dõi thông tin trên kênh fanpage Bạn Muốn Hẹn Hò hoặc là xem lại chương trình trên kênh YouTube MCV Media và đừng quên nhấn subscribe. Và bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại. 18 giờ thứ Bảy tuần này, xem gì trên HTV7? Những cô nàng siêu đáng yêu, những anh chàng siêu hài hước, những chuyến đi thú vị, nhưng cũng lắm gian nan. Con đã lớn khôn, 18 giờ thứ Bảy hàng tuần chỉ có trên HTV7. 18 giờ thứ Bảy tuần này, xem gì trên HTV7? Những cô nàng siêu đáng yêu, những anh chàng siêu hài hước, những chuyến đi thú vị, nhưng cũng lắm gian nan. Con đã lớn khôn, 18 giờ thứ Bảy hàng tuần chỉ có trên HTV7.